Okay, listening, talking about oneself. UNIT7, Listening 1. This brings me to an aspect of the training and job application process in New Zealand, which I initially found alien to my cultural background. Talking about oneself, especially about strengths and weaknesses. A weakness I used to have was over empathizing with the parents and becoming upset when something went wrong with one of the children. In the recent interview for my present post, I related a case where a child almost didn't recover from an attack of meningitis, and I became very upset, even in the presence of the mother. I mentioned how I recorded both the good and bad experiences as part of my daily reflection, and how I talked to colleagues afterwards and soon realized that they had faced the same problems. I now see recording and analyzing my weaknesses in a more positive light, as a means for self-education and advancement. Okay. Listen to Dr. Ahmed talking about herself and answer the question, why was it difficult for Ahmed to talking about herself? Tại sao khó đi, rất khó để nói. Bác sĩ Ahmed nói với bản thân cô ấy. She found it alien to her culture background. Cô thấy nó xa lạ với nền văn hóa của mình. What does she describe as a weakness in herself? Cô ấy mô tả điểm yếu của bản thân là gì? Over empathizing with the parent and become upset when something went wrong with one of the children. Quá đồng cảm với bố mẹ và cô ấy cảm thấy buồn khi có một vấn đề gì đó, có thứ gì đó xảy ra với những đứa trẻ. Does she have the weakness now? Cô ấy có những điểm yếu, có những điểm yếu bây giờ không? No, she said, I used to have. Không, cô ấy nói rằng cô ấy đã từng có. What example does she use to explain her weakness? Describe how and when she used the example. Ví dụ nào được cô ấy sử dụng để giải thích về cái điểm yếu của cô ấy, mô tả nó như thế nào và khi nào cô ấy sử dụng cái ví dụ đó. A case where a child almost didn't recover from attack of meningitis. She used the example in a recent interview. Trường hợp một đứa trẻ còn đã không hồi phục sau một cơn viêm màng não, và cô ấy đã sử dụng cái ví dụ đó trong một bài phỏng vấn gần đây. What does she now feel about recording and analyzing her weakness? Cô ấy cảm thấy thế nào khi mà ghi lại và phân tích cái điểm yếu của cô ấy? A means for self-education and advancement. Đó như là một cái phương tiện để mà học và giáo dục và phát triển của sự nghiệp của ấy. Dr. Ahmed mentioned how she recovered both the good and bad experience as part of daily reflection. What do you understand by reflection?
Have you been asked to keep a record of your learning experience? Would this be acceptable in our culture? I think that recording my learning process is a good idea. It helps to control their work as well as monitor their development process. Their experience and limitation help other people to make similar mistakes. Bác sĩ Ahmed đề cập đến cái việc cô ấy mô tả hai cái trải nghiệm tốt và xấu như một phần trong những cái suy tư hàng ngày của cô ấy. Bạn hiểu thế nào về điều suy tư đó, và bạn cần giữ được một bản kinh nghiệm học tập của bạn. Điều này sẽ được chấp nhận trong tất cả các nền văn hóa. I think that recording my learning process is a good idea. It helps to control their work as well as monitor their development process. Their experience and limitation help other people don't make similar mistakes. Tôi nghĩ đó là việc ghi lại, đó là một cái việc học của tôi, như đó là một ý tưởng tốt. Nó giúp chúng ta kiểm soát cái việc phát triển bản thân, và những cái kinh nghiệm và giới hạn đó có thể giúp cho những người khác không phải mắc những cái sai lầm tương tự. It's easy for you to talk about your strength and weakness, why not? Có dễ dàng khi nói về điểm mạnh và điểm yếu của bạn không? Tại sao không? Sometimes we forget what strength and weakness we have. When we know them, we can use them effectively, maximize our valuable potential and overcome our weakness. Not easy for talking about your strength and weakness. Đôi khi chúng ta quên đi cái điểm mạnh và điểm yếu mà chúng ta có. Khi chúng ta biết về điểm mạnh và điểm yếu của mình, chúng ta có thể sử dụng chúng một cách thành thạo và tận dụng cái tối đa khả năng của bản thân, phát triển tối đa cái khả năng của bản thân và vượt qua hạn chế cái điểm yếu của mình. Vậy nên là thật khó để nói về cái điểm mạnh và điểm yếu của mình. Work in pair describe your strength and weakness. When you are speaking, make sure you talk about various qualities that related to yourself. Strength, điểm mạnh, confident, I can speak English, speak with many people, I can talk, make new friends, cảm thấy tự tin khi tôi nói chuyện với nhiều người, và tôi có thể nói với một người bạn mới. Carefully, when I do something, I have a plan and check it many times. Tính cẩn thận, khi tôi làm một điều gì đó, tôi luôn có kế hoạch và kiểm tra lại nó nhiều lần. Khai, I like help many poor and sick people. Tử tế, tôi thích giúp đỡ những người nghèo và người ốm. Polite, lịch sự, I make someone comfortable when them talk with me. Lịch sự, tôi làm cho ai nói chuyện với tôi đều cảm thấy vui vẻ, cảm thấy thoải mái. Weakness, điểm yếu, forget, when someone says something, I can forget it after that. Hay quên, khi mà một ai đó nói điều gì tôi không chú ý thì tôi có thể quên ngay sau đó. Rush, thiếu kiên nhẫn, khi tôi làm một điều gì đó tôi phải cần ngay kết quả và tôi không thể chờ đợi được.
no teamwork skill. I often have trouble working in group. Can't connect with people. Không có cái kỹ năng làm việc nhóm. Tôi thường gặp vấn đề trong việc làm việc nhóm và tôi không thể kết nối với những người xung quanh. My English is restricted to me having difficult reading material. Cái khả năng tiếng Anh của tôi còn hạn chế và tôi gặp khó khăn trong việc đọc tiếng Anh thành thạo. Okay. Past vocabulary, non-technical language. Without looking better, take is my job on 67. Write medical equivalent of the non-technical term. Chicken pox, thủy đậu, vacillar. German measles, bệnh sởi Đức, rubella, whooping cough, ho gà, pertus, measles, mumps, infection, parotis, measles, mobilitis, rubella, meaning bệnh quái bị, còn miss là bệnh sởi, crop, bệnh crop là bệnh bạch hầu thanh quản, acutus là ngọt check bronchitis, lockjaw là bệnh uốn ván, tetanus. Use non-technical words in approach to complete the sentence. If he had hepatitis, he would have Cheeto all time and not check when she up sick, so I thinking it's a crop. The glands behind his ear are up, but there are usually no complications with mumps. If you have just been vaccinated for German measles, you need to avoid getting permanent for the next 6 months. If he had measles, he'd had several symptoms like fever, conjunctivitis, cough, and a running nose. I think it's just a viral rush he got. If he has all his jobs, then he is well protected against lockjaw, even if he broke the skin with dirty needles. I think he got chickenpox, doctor. He had fever and then he came out in spots on his body in clump, and then they started to scrub over. If he had whooping cough, couldn't he have a strong beating in sound and coughing fit with vomiting? Work in pair. Discuss how to different between crop and accomplish. Làm việc theo nhóm, mô tả cái sự khác nhau giữa bệnh bạch hầu thanh quản và bệnh hepatitis. Crop onset over a few days, steer only when upset, steer sound harsh, can swallow or secretion voice, how likely to be upright, sure, barking coach. Epiglottis, sudden onset, continuous, steer,
It is often snowing, drawing up serration, voice, muffled, whispering, gossip, and fabrics, cause not prominent. Note: the distinction may not be clear-cut. If in doubt, admit to hospital. For how would you manage a case of chicken pox in a child? Làm thế nào để quản lý một bệnh nhân trẻ em bị bệnh thủy đậu? With broken foot to avoid scaring or spitting spot, parents should use green methylene solution to apply the spot, and peanut broken should not be applied because it will not work. Với những cái nốt bị bể, để tránh sẹo hoặc cái đốm lan rộng, bố mẹ nên sử dụng cái dung dịch xanh methylene để bôi vào những cái nốt, và đối những cái nốt mà không bị vỡ thì không nên bôi, bởi vì nó không có tác dụng. If your child has a high fever, your child a fever recording medicine. However, ask your doctor about the medicine to you, because of this thumb anti-practice will cause children to experience dangerous problems. Nếu con bạn bị sốt cao, hãy cho con bạn dùng thuốc hạ sốt. Tuy nhiên, hỏi ý kiến bác sĩ về thuốc này, vì điều này một số thuốc hạ sốt có thể dẫn đến các cái vấn đề nguy hiểm. Clear body hygiene for children every day. Giving children plenty of water, also providing adequate nutrition, not letting children catch chickenpox is also a way to prevent spreading chickenpox that parents should apply. Tức là vệ sinh cơ thể của đứa trẻ sạch sẽ mỗi ngày, cho trẻ uống nhiều nước, cung cấp đủ chất dinh dưỡng, không để trẻ gãi vào cái chỗ thủy đậu, và đó là trên đó là một cái cách phòng ngừa bệnh thủy đậu mà cái bố mẹ nên áp dụng. Okay. Are the childhood illness listed above common in your country? What other diseases are common? Có phải những cái căn bệnh ở trên đều phổ biến ở quốc gia bạn? Căn bệnh của trẻ em ấy, và có những cái căn bệnh nào phổ biến nữa không ở quốc gia bạn? Yes, yeah. Diseases are common to countries as well as children around the world. Vâng, những căn bệnh thủy đậu hay là sởi hay là những cái thứ vừa nêu trên đó thì phổ biến ở quốc gia tôi cũng như là các quốc gia trên toàn thế giới, cho trẻ em trên toàn thế giới. Tuy nhiên ở quốc gia của tôi thì có một số căn bệnh phổ biến ở trẻ em, đó như là
Căn bệnh phổ biến ở rồi như là cái bệnh về đường tiêu hóa. Okay. Vocabulary, sick and symptom. One go impaired, check that you understand a mother statement below and decide what condition they might relate to. He keeping touching his head. Cái anh nghĩa là anh ấy cảm thấy anh ấy giữ cho đầu của mình không bị chạm, không, anh ấy không cho chạm vào đầu của anh ấy. He been shying away from bright light. Anh ấy cố tránh xa khỏi cái ánh sáng. He can move his head very much. Cái đầu của anh ấy không thể cử động được nhiều. He not himself at all. I've never seen him like this before. Tôi thấy anh ấy không còn anh ấy như trước. Tất cả nữa, tôi chưa bao giờ nhìn thấy anh ấy như trước đây. He been running a high temperature. Nhiệt độ anh ấy tăng cao. He come out in a rush around his meter. He been making outcrying noise. He been making their out movement. Okay. Cái này là nghĩa là những cái phát ban ở quanh khu vực ở giữa anh ấy, và đây là anh ấy có những cái tiếng khóc kỳ lạ. Anh ấy có những cái chuyển động rất là kỳ lạ. Next statement in one with one of sick and symptom. Okay, he keep touching his head. He been shying away from bright light. Photophobia. And he can move his very much neck stiffness. He not himself at all. He never seen him like this before. It's a abnormal mood. Right. We've been running a high temperature. Okay. He take next with photophobia. Jesus. Unwell. Three work in pair. You are in A&E when Mr. Peter, the father of Andrew with the above sick and
Simply make a list of questions you would ask to access information. Do he have a headache? Is his scar hurting? Does he avoid or shy away from bright lights? Is he active? Can he move his neck freely? How is January? Is he normal shape? Has he ever been had anything this before? Is he feverish? Is he running a temperature? Has he got a temperature? Has he got a rush? Where is it? What happens when you press a glass on the rush? Has he been behaving differently in any way? Is he making any abnormal movements?